Cái con tiện nhân nhà cô được lắm. Thật sự dám lấy tiền của tôi rồi bỏ trốn phải không? Đó là của anh Lâm Phàm. Cô bớt nói nhảm đi. Cái đó tiền sính lễ của chị tôi. Tôi nói cho cô biết, cô là vợ của tôi, đã đồng ý kết hôn với tôi thì sau này là người của tôi, đi theo tôi. Này, đồ khốn nạn nhà anh đừng động vào con gái tôi. Mẹ, bớt lo chuyện bao đồng đi. Tôi nói cho cô biết, cô là vợ của tôi. Mãi mãi là như vậy, cô không được đi đâu cả, đi theo tôi. Đừng động vào tôi, dừng tay. Thằng nhóc thối, anh dám quay lại sao? Không muốn mất mạng thì cút ngay cho tôi. Cướp vợ tôi, hại tôi ra nông nỗi này. Tôi còn chưa tìm anh mà anh đã tự đến rồi. Tôi chán sống sao? Được, anh cứ đợi đấy. Các người, tất cả cứ đợi đấy cho tôi. Gì? Không sao cả. Dì, cháu đã sắp xếp bác sĩ cho dì rồi. Dì đợi vài ngày nữa là có thể phẫu thuật được rồi. Anh Lâm Phàm, cảm ơn anh. Không có gì đâu. Dì, cháu nghe nói sau khi dì làm thủ tục phẫu thuật xong đã bán cả căn nhà đi rồi. Đây là một căn biệt thự ở Đông Phương Hoa Viên. Đợi dì xuất viện thì dọn qua đó ở nhé. Không được, quá quý giá, không thể nhận được. Trung Linh đã giúp cháu, dì cứ nhận đi. Anh Lâm Phàm, thật sự không cần đâu. Em chỉ là ở buổi tiệc giúp anh nói vài câu thôi, không tính là giúp đỡ gì đâu. Hơn nữa anh đã giúp em rất nhiều rồi. Đồ quý giá như vậy em không thể nhận được. Em đã giúp anh nói chuyện như vậy ở buổi tiệc, khiến em bị đánh. Em không nhận lấy, anh thật sự cảm thấy áy náy lắm. Em thật sự không thể nhận được, cái này quá quý giá rồi. Được rồi, vậy khi nào hai người cần thì cứ liên hệ với anh nhé. Anh nhất định sẽ đến. Anh còn có việc phải đi trước đây. Con gái, Lâm Phàm là một người đàn ông tốt đấy. Con phải nắm giữ thật tốt đấy nhé. Con không xứng với anh ấy. Cố gắng thật nhiều để xứng đáng đi con. Trung Linh, nào, mau ngồi xuống. Chào ông nội. Em Trung Linh đúng không? Chị là con gái độc nhất của trưởng tử Trung gia, cũng là chị họ của em, Trung Tình. Em lưu lạc bên ngoài nhiều năm, chị cũng khá lo lắng. Vị này là ai? Chào cô, tôi là... Thôi bỏ đi, không quan trọng. Em Trung Linh, ở bên ngoài nhiều năm, quen biết ai cũng là chuyện bình thường, đúng không ông nội? Ban đầu gia đình chúng ta gặp biến cố. Cha cháu qua đời, khiến cháu và mẹ cháu lưu lạc bên ngoài nhiều năm. Giờ đây cuối cùng cũng tìm được cháu về rồi. Cũng coi như ông trời yêu ái Trung gia chúng ta. Đúng vậy, em Trung Linh. Em vừa mới về, có thể không biết nền tảng của Trung gia chúng ta. Sau này hãy học thêm quy củ thì sẽ biết, không phải ai cũng có thể mang đến đây. Trung gia được thành lập 300 năm trước, đã mất 20 năm để trở thành chủ nhân của Thanh Hà. 3 thế hệ cùng lúc đã tạo ra một gia tộc mạnh ngang với Vân Mộng Lam Thị và Kỳ Sơn Triệu Thị. Có vẻ như anh rất hiểu về nền tảng và lịch sử của Trung gia chúng ta. Thế nhưng 50 năm trước lại xảy ra biến cố. Sức mạnh của Trung gia đã giảm sút đáng kể. 18 năm trước lại gặp phải tai ương. Từ đó, Trung gia từ một gia tộc hàng đầu đã sa sút trở thành một gia tộc hạng 2, hỗn xược. Anh có thân phận gì mà cũng dám nói về Trung gia chúng tôi? Thôi được rồi, được rồi. Chàng trai trẻ, cậu tên là gì? Nhanh lên đi. Thật ngại quá, chúng tôi đến muộn rồi. Các người là ai? Trung Linh, con xem con kìa, khó khăn lắm mới tìm được về nhà mình, sao lại không gọi cả chúng ta đến chứ? Trung Linh, dù sao chúng ta cũng có hôn ước mà. Hôm nay mẹ anh đặc biệt đến thăm ông nội đấy. Cậu là vị hôn phu của Trung Linh sao?
Không phải đâu ông nội. Trung Linh, con xem con nói gì kìa. Trước đó đúng là con trai mẹ Thế Hào có chút xích mích nhỏ với con, nhưng mẹ đã dạy dỗ nó rồi. Con đừng giận nữa nhé. Trung Linh, thế này là cháu sai rồi. Cháu đã có vị hôn phu thì nên đưa cậu ấy đến gặp ông nội chứ. Sao cháu lại để thông ra tự mình chạy đến đây chứ? Em Trung Linh vừa dẫn về một người đàn ông, giờ lại thêm một người nữa. Hai người này, không biết ai mới là vị hôn phu của em ấy đây. Đúng đó, Trung Linh. Vậy vị này là ai vậy? Trung Linh chỉ có một vị hôn phu, là con trai tôi thôi. Cô ấy có thể dẫn ai đến chứ? Trùng hợp quá. Lâm Phàm, sao anh lại ở đây? Sao, hai người quen nhau hả? Ông nội, chính là thằng nhóc này. Vốn dĩ phải cưới chị cháu, kết quả vào ngày cưới hắn ta đã bỏ trốn luôn, lại còn dụ dỗ Trung Linh bỏ trốn nữa, khiến chị cháu ở Thanh Châu mất hết thể diện. Trung Linh, có phải như vậy không? Ông nội, không phải như vậy. Ông nội, thực ra mọi chuyện là thế này. Thôi được rồi, có gì thì ngồi xuống mà nói. Xin Trung lão gia thứ lỗi, tôi đến muộn rồi. Tiểu Triệu đang đợi cậu đấy. Tôi nghe nói đại tiểu thư Trung gia các người đã trở về, lại có hôn ước với tôi. Tôi đến để gặp mặt, đương nhiên phải chỉnh trang tử tế một chút. Cô chính là Trung Linh sao? Tôi là vị hôn phu của cô. Trung Linh là vị hôn thê của tôi. Thằng nhóc thối tha nhà anh, từ đâu ra mà dám tranh vợ với tôi? Anh muốn gây sự phải không? Anh sao? Trung Linh từ nhỏ đã có hôn ước với Triệu gia ở Kỳ Sơn tôi. Tôi ngược lại muốn hỏi anh từ đâu đến? Cũng xứng tranh vợ với tôi sao? Triệu gia ở Kỳ Sơn sao? Cái gì mà Triệu gia ở Kỳ Sơn? Trung Linh là con dâu chưa cưới của nhà tôi, mặc kệ hắn từ đâu đến cũng không cướp đi được. Mẹ, đừng nói nữa. Triệu gia ở Kỳ Sơn không hề thua kém Thanh Hà Trung thị, là một môn phiệt hàng đầu, chúng ta không thể chọc vào được. Lão gia, xem ra có người có ý kiến về hôn sự của tôi và Trung gia rồi. Không dám. Nếu đã như vậy, vậy tôi sẽ tuyên bố ở đây. Hôm nay tôi đến đây chính là để thực hiện hôn sự với Trung gia. Nếu ai có ý kiến, cứ việc đưa ra. Tôi có ý kiến, có được không? Anh sao? Các người đều tranh giành muốn làm vị hôn phu của Trung Linh, vậy tôi cũng tham gia một chút. Triệu gia ở Kỳ Sơn tôi là một gia tộc lâu đời hơn 300 năm, càng là gia tộc đứng đầu dưới Vân Mộng Lam thị. Anh có tư cách gì mà so với tôi? Tôi có tư cách gì sao? Sính lễ của Trung Linh tôi đã đưa rồi, nên cô ấy đương nhiên phải gả cho tôi. Sính lễ còn 20 vạn. Anh làm sao mà so với Kỳ Sơn Triệu thị người ta được? 20 vạn sao? 20 vạn mà anh cũng dám gọi là sính lễ sao? Anh đây là đang sỉ nhục đại tiểu thư Trung gia sao? 20 vạn sính lễ thì sao chứ? Cho dù không đưa sính lễ, tôi cũng đồng ý. Trung Linh, sao em có thể nói như vậy chứ? Trước đây là trước đây, bây giờ là bây giờ. Nay đã khác xưa. Em bây giờ là đại tiểu thư của Thanh Hà Trung thị đấy. Sao em có thể nói ra những lời tự hạ thấp mình như vậy chứ? Lâm Phàm, anh đừng tưởng rằng có người của Lam thị chống lưng cho anh mà anh đã ghê gớm lắm rồi. Anh bây giờ chỉ là oai phong nhất thời mà thôi. Đợi đến khi nào Lam đại tiểu thư chán ghét, một cước đá anh đi. Đến lúc đó, thứ chào đón anh mới chính là địa ngục. Lam đại tiểu thư sao? Cô ta dựa vào cái gì mà lại đối xử với một kẻ từ đầu đến chân không có nổi 100 tệ, vô dụng như vậy, lại kính trọng đến thế? Tôi đang ở đây mà, đương nhiên có thể chứng minh. Đó chẳng qua chỉ là nhất thời hứng thú mà thôi. Rèn sắt còn phải xem bản thân có cứng cáp không. Một kẻ làm công nghèo kiết xác như anh, không có đủ thực lực, dựa vào cái gì mà đòi cưới Trung Linh nhà chúng tôi? Vẫn là lời của Trung tiểu thư có lý nhất. Thằng nhóc,
Mày có biết cái đồng hồ này của tao đáng giá bao nhiêu không? Một kẻ vô dụng như mày, làm công cả đời, e rằng ngay cả dây đồng hồ này mày cũng không mua nổi đâu nhỉ? Mày có tư cách gì mà tranh giành Trung Linh với tao? Hôn nhân không phải thứ có thể dùng tiền bạc để đong đếm. Triệu đại thiếu gia đừng giận. Trung Linh vừa mới về, chưa biết được nội tình của những thế gia như chúng ta. Thế này đi, để tôi đưa con bé đi thêm vài ngày nữa. Tư tưởng của con bé sẽ thay đổi lại thôi. Không sao, tôi có rất nhiều thời gian. Lâm Phàm, tôi khuyên anh đừng tự chuốc lấy nhục nữa. Triệu thiếu gia người ta mới là con cháu hào môn chân chính, không phải loại người bám víu quyền quý như anh có thể so sánh được. Nghe rõ chưa? Cái này chính là kẻ thức thời mới, là Trang Tuấn Kiệt. Các người đều rất tốt, sau này cứ đi theo tôi. Cảm ơn Triệu thiếu gia. Mau cảm ơn Triệu thiếu gia đi. Cảm ơn Triệu thiếu gia. Lâm Phàm, anh thấy chưa? Những người như chúng tôi làm việc đàng hoàng tử tế. Triệu thiếu gia tùy tiện ban thưởng một chút, chúng tôi đã có thể không cần lo cơm áo. Anh làm sao mà so được với người ta? Vậy cô có biết hắn dựa vào cái gì mà tranh giành với tôi không? Tao chính là thích tát vào mặt cái loại vô dụng, không biết điều như mày. Người đâu? Đặt đồ xuống. Cút đi. Thấy chưa? Chỉ có xính lễ như thế này mới xứng với đại tiểu thư Trung gia. Cái loại vô dụng làm công, dựa dẫm vào phú bà như mày, đời này đừng hòng so sánh với tao. Lấy mấy thứ tầm thường này ra để so sánh, thật đúng là thấp kém. Lâm Phàm, cho dù anh có làm công cả đời cũng không thể mua nổi những bảo vật quý hiếm này. Anh vậy mà còn dám ở đây nói khoác lác. Trung Linh, em xem Triệu đại thiếu gia đối xử với em tốt biết bao, thật có thành ý biết bao. Cho dù anh Lâm Phàm không có một xu, em cũng nguyện ý gả cho anh ấy. Trung lão gia, cái này chính là đại tiểu thư mà Trung gia các người bồi dưỡng ra sao? Trung Linh, ông nội cũng nguyện ý tôn trọng ý nguyện của cháu, nhưng ông cũng phải suy nghĩ cho tương lai của cháu chứ. Cháu đã chịu khổ bên ngoài 18 năm rồi, ông không muốn cháu phải chịu đựng thêm một chút tủi thân nào nữa. Trung tiểu thư, có những thứ ấy không thể chỉ dựa vào mấy lời ngon ngọt sáo rỗng mà có thể thỏa mãn được đâu. Đúng vậy, Trung Linh, em mà ở bên cạnh cái loại người không có một xu dính túi như hắn, chỉ có chịu khổ thôi. Chúng ta đều là vì tốt cho em mà. Trung tiểu thư, nếu cô khó đưa ra lựa chọn như vậy, vậy thì vai ác này cứ để tôi đảm nhận đi. Nếu anh dám động vào hắn, tôi đương nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Vân Mộng Lam thị các người thật sự càng ngày càng không có quy củ rồi. Tôi biết các người giàu có ngang ngửa một quốc gia, nhưng đó cũng là ân huệ của Long Vương. Dựa vào cái gì dám cản trở chuyện của hai nhà Trung, Triệu chúng tôi? Cho dù Long Vương đích thân ở đây cũng không thể nói xuôi được đâu nhỉ. Chuyện của chính tôi không cần Vân Mộng Lam thị ra mặt thay tôi. Hai nhà Trung, Triệu nhỏ bé tôi căn bản không để vào mắt. Kẻ vô tri không sợ hãi, anh e là không biết chọc giận hai nhà chúng tôi sẽ có hậu quả gì đâu nhỉ. Trong vòng 3 phút đem sính lễ tốt nhất đến Trung gia ở Thanh Hà cho ta. Cái gì? Anh muốn so với tôi? Giá trị sính lễ sao? Mỗi món đồ ở đây của tôi đều trị giá hàng chục triệu. Anh lấy gì ra mà so với tôi chứ? Tôi vốn không muốn như vậy, nhưng hôm nay tôi sẽ chơi với anh một ván. Gia sản của anh chúng tôi đều rõ. Anh ngay cả một món chân bảo bất kỳ cũng không mua nổi, anh còn nói ra những lời như vậy. Chẳng lẽ cô quên những gia tộc ở Lục Nam kia đã biến mất như thế nào rồi sao?
hàng chục thế gia ở Lục Nam biến mất hoàn toàn chỉ sau một đêm. Chẳng lẽ là do cậu làm sao? Trung lão gia, lúc đó tôi cũng có mặt. Nếu không phải Lam đại tiểu thư đứng ra ủng hộ hắn có năng lực gì mà có thể tiêu diệt các thế gia Lục Nam chứ? Vậy thì cô làm sao biết không phải do tôi chỉ thị chứ? Nếu anh thật sự có năng lực như vậy, làm sao anh có thể đi làm thuê kiếm tiền chứ? Trải nghiệm nỗi khổ nhân gian mới biết được nỗi khổ nhân gian. Cô không hiểu cách tôi làm việc đâu. Đồ thần kinh. Trung Linh, em lại coi hắn như bảo bối. Theo tôi thấy thì mau vứt hắn ra ngoài đi. Tôi nguyện ý làm thay. Thằng nhóc, còn không mau cút ra ngoài. Tập đoàn Vạn Quốc đến Thanh Hà Trung thị dâng sính lễ, còn không mau nghênh đón. Tập đoàn Vạn Quốc hả? Chính là tập đoàn Vạn Quốc đứng đầu toàn cầu đó sao? Đúng thế, tôi phụng mệnh của người nắm quyền đến đây dâng sính lễ cho đại tiểu thư Thanh Hà Trung thị. Một đóa thiên sơn tuyết liên, một củ nhân sâm vạn năm, một chai lạp phỉ năm 1982, một tấm chi phiếu 5 tỷ. Đây đều là do người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sai người mang đến sao? Đứng đầu thiên hạ, Vạn Quốc triều bái, đương nhiên sẽ không phải là giả. Nếu những thứ này đều là thật thì giá trị thị trường phải từ 1 tỷ trở lên. Quả nhiên là tập đoàn Vạn Quốc mới có thể ra tay hào phóng như vậy. Nhưng cháu gái Trung Linh của tôi vẫn luôn sống trong dân gian. Từ khi nào cùng người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc lại có mối giao thiệp sâu sắc như vậy chứ? Tôi chính là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Cái gì? Anh là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sao? Không thể nào, anh chỉ là một kẻ làm thuê nghèo khó. Làm sao có thể là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc chứ? Người có thể khiến mộ gia ở Thanh Châu của ta phải cúi đầu thần phục hẳn phải là thủ phú thế giới. Người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Các người thật sự nghĩ rằng đại tiểu thư của chúng tôi sẽ để mắt đến một người bình thường không có thân phận gì sao? Chẳng qua là mỗi bên đều lấy thứ mình cần mà thôi. Nhưng nếu có người bất kính với đồng minh của ta, Ảnh Tông ta, đương nhiên cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Chư vị, làm quen một chút đi. Tông chủ Ảnh Tông, Liên Khang Dương. Ảnh Tông sao? Ta cuối cùng cũng tìm thấy các ngươi rồi. Ông nội, Ảnh Tông là gì vậy? Ảnh Tông sao? Ảnh Tông là tổ chức riêng của Long Vương, luôn sống trong bóng tối, vô cùng thần bí. Địa vị của tông chủ tương đương với đại tướng quân của Long Quốc. Mà người của bọn họ ai nấy đều được huấn luyện bài bản, võ công cao cường. Hơn nữa, cho dù là tổ chức ám sát, lại còn có lệnh của Long Vương. Quyền thế thông thường căn bản không thể làm gì được họ đâu. Thật không ngờ các người lại cấu kết với Ảnh Tông. Vậy thì sao? Chúng tôi chỉ là mỗi bên lấy thứ mình cần mà thôi. Triệu gia chúng tôi muốn trở lại đỉnh cao, còn Ảnh Tông chỉ cần Triệu gia chúng tôi giúp họ trở lại công khai. Chúng tôi đây cũng coi như là hợp tác đôi bên cùng có lợi. Tổng giám đốc Lâm, anh rất giàu có, nhưng cùng là đại tướng quân Long Quốc, trước mặt tông chủ Ảnh Tông, anh cũng chưa chắc đã chiếm được lợi lộc gì đâu. Tổng giám đốc Lâm, anh không phải là bị tông chủ dọa cho sợ đến ngây người rồi chứ? Cũng đúng, anh tuy là đã trải qua sóng gió lớn, là một ông trùm thương mại, nhưng đối mặt với tông chủ Ảnh Tông lấy mạng người không chớp mắt, cũng khó tránh khỏi cảm thấy sợ hãi. Cái gan này lại cần ta đích thân ra mặt. Trung lão gia, còn át chủ bài của tôi đã lộ rồi. Trung gia các người và Triệu gia tôi liên hôn cũng là để làm dạng danh gia tộc. Triệu gia tôi như vậy mới có cơ hội tương trợ lẫn nhau. Tôi nghĩ đây cũng là điều ngài muốn thấy. Đúng vậy, ông nội. Ảnh Tông tuy là tổ chức sát thủ, nhưng cũng là thế lực được Long Quốc đặc biệt cho phép, cũng coi như là biên chế chính thức của Long Quốc. Nếu gia đình chúng ta và Triệu gia liên kết, lại có Ảnh Tông hỗ trợ, biết đâu một ngày nào đó chúng ta có thể vượt qua Vân Mộng Lam thị. Ông nội, cháu vốn dĩ không thích Triệu Nguyệt Mạt,
Trước đây ông lo lắng cháu gả cho anh Lâm Phàm, anh ấy không thể chăm sóc cháu. Bây giờ đã chứng minh anh Lâm Phàm có năng lực, tại sao cháu vẫn phải gả cho Triệu Nguyệt Mạt chứ? Em gái, em nói gì vậy? Không nghe Triệu thiếu gia nói sao? Đàn ông thì phải có tiền và có quyền. Mặc dù nói Lâm Phàm có tiền, nhưng mà anh ta có thế lực vững chắc và đáng tin cậy như Ảnh Tông không? Ai nói thực lực của tôi không bằng Ảnh Tông? Tổng giám đốc Lâm đây đã ngưỡng mộ đại danh từ lâu. Tuy ngài là thủ phú thế giới, nhưng ngài dám trước mặt tôi nói những lời tự cao như vậy, tôi không ngại cho ngài thấy cảnh địa ngục đâu. Cảnh địa ngục sao? Vân Mộng Lam thị chúng tôi cũng muốn biết nó trông như thế nào. Lam đại tiểu thư, Trung lão gia chào ngài. Không mời mà đến, mong ngài thứ lỗi. Sao cô lại đến đây? Người đàn ông tôi yêu thích gặp nguy hiểm, tôi sao có thể không đến chứ? Nhưng mà Kỳ Sơn Triệu thị, Ảnh Tông, dã tâm của các người không nhỏ đâu. Xem ra cũng không coi Vân Mộng Lam thị chúng tôi ra gì cả. Lam tiểu thư, cô nói đùa rồi. Triệu gia chúng tôi hợp tác với Ảnh Tông cũng chỉ vì sự phát triển của Triệu gia mà thôi. Làm sao có thể làm lung lay Lam gia các người được? Các người đang âm mưu gì? Đừng tưởng tôi không biết. Những gì các người vừa nói tôi nghe rõ một một. Có lẽ cô đã hiểu lầm rồi. Chúng tôi chỉ là vì sự phát triển của Triệu gia mà thôi, sẽ không làm lung lay địa vị của Lam thị cô đâu. Hiểu lầm sao? Các người không phải đã nói để Lâm tiên sinh đi xem cảnh địa ngục sao? Câu này lại là sao? Lam gia bây giờ vẫn rất mạnh mẽ, chúng ta vẫn không thể đắc tội. Lam tiểu thư, vừa nãy tổng giám đốc Lâm khí thế bức người. Với tư cách là tông chủ Ảnh Tông, tất nhiên không muốn về khí thế bị người khác lấn át. Lời nói có phần mạo phạm, mong ngài lượng thứ. Cô xem, đây đều là hiểu lầm cả. Được, nếu lời đã nói đến mức này rồi thì thôi vậy. Nhưng tôi cảnh cáo các người, nếu các người dám đối với Vân Mộng Lam thị và Lâm tiên sinh có bất kỳ sự bất kính nào, cứ làm đi. Vân Mộng Lam thị chúng tôi tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Hiểu rồi. Vậy không có gì nữa, tôi xin cáo từ trước. Nhưng mà tôi không định làm như vậy. Lâm Phàm, anh điên rồi. Nếu anh còn gây rối như vậy nữa, tôi không thể bảo vệ anh được đâu. Khó khăn lắm mới gặp được tông chủ Ảnh Tông. Bây giờ tôi đang rất phấn khích. Chẳng lẽ tôi và tổng giám đốc Lâm từng quen biết sao? Không chỉ quen biết, mà còn có mối quan hệ không thể cắt đứt. Tôi và tổng giám đốc Lâm chưa từng gặp mặt. Tổng giám đốc Lâm, ngài có phải nhận nhầm người rồi không? Tôi hỏi anh này, Ám Ảnh có phải là thuộc hạ của anh không? Ám Ảnh là chiến binh đắc lực nhất dưới trướng tôi. Vậy thì không sai rồi. Lâm Phàm, anh điên rồi. Anh ta là tông chủ Ảnh Tông đó. Người có võ lực vượt qua anh ta trên đời này chỉ đếm trên đầu ngón tay. Mặc dù tôi không biết tại sao tổng giám đốc Lâm lại cứ bám lấy tôi không buông, nhưng lần này là nể mặt Lam tiểu thư, chứ không phải nể mặt tổng giám đốc Lâm anh đâu. Nếu anh còn gây sự vô cớ thì đừng trách tôi không khách khí. Nếu Lâm tiên sinh đã nói như vậy, vậy xin Liên tông chủ hãy dừng bước. Lam tiểu thư, cô dường như vì Lâm tiên sinh mà làm đến mức này, có hơi không ổn phải không? Lâm tiên sinh muốn làm gì, tôi sẽ toàn lực ủng hộ. Xem ra hôm nay nhất định phải chiến một trận. Những gì tôi nói với anh hãy nhớ kỹ. Đừng đối đầu với Lam thị. Nếu không, sự hợp tác của chúng ta sẽ chấm dứt tại đây. Ảnh Tông tôi xưa nay lấy việc lấy mạng người làm đầu, tất nhiên sẽ không sợ chuyện gì cả. Nếu anh sợ đắc tội với Vân Mộng Lam thị thì tự mình đi đi. Hôm nay, trước khi tôi điều tra rõ ràng, không ai trong các người được phép rời đi. Tôi hỏi anh này, Kỳ Sơn Triệu thị của các người có phải vẫn còn hợp tác với Ảnh Tông không? Đúng vậy.
Vậy thì hôm nay anh cũng đừng hòng rời đi. Sự ra đi của mẹ tôi cũng không thoát khỏi liên quan đến anh. Tổng giám đốc Lâm, anh đừng nói bừa. Mặc dù chúng tôi có hợp tác với Ảnh Tông, nhưng tôi cũng chưa từng ủy quyền cho họ làm những chuyện hại người phóng hỏa. Hơn nữa, tập đoàn Vạn Quốc của các người hoạt động ở nước ngoài. Tôi cũng không có lý do gì để hãm hại mẹ của anh cả. Sự ra đi của mẹ tôi là ám ảnh tự nói với tôi. Hắn là thuộc hạ của Liên Khang Dương. Anh dám nói không liên quan gì đến anh sao? Tôi chưa bao giờ bảo anh lấy mạng người cả. Rốt cuộc anh đã làm gì? Tôi không biết anh đang nói gì. Nếu đã làm, tất nhiên sẽ thừa nhận. Nhưng nếu chưa làm, cũng không thể đổ oan cho tôi được. Nếu không thì tôi tuyệt đối sẽ không khách khí. Y Tuyết, hay là chúng ta mau đi thôi. Hôm nay ai cũng đừng hòng rời đi. Lâm Phàm, chuyện này vốn dĩ không liên quan gì đến chúng tôi. Anh tại sao lại ngăn cản không cho chúng tôi đi chứ? Trước khi tôi làm rõ chuyện này hôm nay, các người đừng hòng một ai rời đi. Mặc dù tôi không biết anh đang nói gì, nhưng nếu anh còn cố chấp làm theo ý mình thì đừng trách tôi không khách khí. Thằng nhóc, hắn ta là tông chủ của Ảnh Tông đấy. Bên ngoài cũng toàn là cao thủ của Ảnh Tông. Anh chắc chắn mất mạng rồi. Mặc dù tôi không biết anh có thủ án gì với hắn ta, thế nhưng hắn ta có quyền điều binh ngang với quân hầu đệ nhất của Long Quốc. Anh không thể liều mạng đối đầu với hắn ta được đâu. Quyền điều binh tôi cũng có. Vũ Mặc, tập hợp đội quân tốc chiến trong vòng 1 phút đến bảo vệ Trung gia. Cái gì? Anh có binh quyền sao? Sao có thể chứ? Anh chẳng qua chỉ là một thủ phú thế giới mà thôi. Sao có thể nắm giữ binh quyền được chứ? Anh nói đúng. Tiền bạc là vật ngoài thân, nhưng quyền lực cũng là thứ mà con người theo đuổi. Anh không ngờ tới đúng không? Tôi không chỉ có tiền, tôi còn có quyền. Tôi có đặc lệnh của Long Vương, điều động được ám dạ Ảnh Tông. Nếu không phải lệnh của Long Vương thì có đội quân nào dám lay chuyển Ảnh Tông của tôi chứ? Ách ngồi đáy giếng, anh nào biết núi cao còn có núi cao hơn. Hôm nay tôi sẽ cho anh biết thế nào là một thanh kiếm sắc bén xuyên thủng ám dạ các người. Xem ra hôm nay anh muốn cùng tôi đấu một trận sống mái rồi. Sống mái sao? Rõ ràng là lấy trứng trọi đá. Vậy thì tôi muốn xem anh, một phú hào nhỏ bé, lấy gì để chống lại chiến lực của tôi, Ảnh Dạ. Người đâu? Hạ thần hướng Vấn Thiên bái kiến Ngự Cương đại nhân. Kẻ đã lấy mạng mẫu thân ta đã tìm thấy, sao còn chưa mau chóng bắt giữ? Trấn Nam Vương hướng Vấn Thiên sao? Còn anh? Ngự Cương chiến thần. Anh là Ngự Cương chiến thần sao? Đó chẳng phải là người được mệnh danh chiến thần số 1 chân thần dáng thế sao? Hắn không phải mấy năm trước đã ẩn thế rồi sao? Ta quy ẩn là do bị phục kích mà bị thương, với lại mẫu thân ta qua đời. Nhưng mà hung thủ thật sự chính là ngươi. Tôi không biết, tôi thật sự không biết. Chuyện này không liên quan đến tôi. Thật không ngờ Ngự Cương chiến thần bách chiến bách thắng, lại chuyển mình kinh doanh, lại còn có thể là người nắm quyền trong giới kinh doanh. Ai có thể ngờ được vua chiến trường, người đứng đầu giới kinh doanh lại là cùng một người. Đúng vậy. Mẫu thân ngươi là ta lấy mạng. Mẫu thân ta và Ảnh Tông của các ngươi không oán không thù. Tại sao ngươi lại lấy mạng bà ấy? Vậy thì đương nhiên là có người muốn ngươi mất mạng. Không liên quan đến tôi. Tôi không biết gì cả. Đến nước này ngươi còn không chịu thừa nhận. Ở đây, ngoài Lam gia, chướng ngại lớn nhất của ngươi chính là Ngự Cương thần điện. Chuyện này sao có thể không liên quan đến ngươi? Tôi thật sự không biết gì cả. Là hắn, Liên Khang Dương, đều là ngươi lừa ta. Đồ vô dụng nhát gan. Tiếp theo chính là giải quyết chuyện của chúng ta. To gan Liên Khang Dương, đừng hòng làm tổn thương chủ nhân của ta. Hướng Vấn Thiên, ngươi lui xuống. Thù của mẫu thân ta tự mình báo. Đã sớm muốn lĩnh giáo thực lực của Ngự Cương chiến thần, hôm nay cuối cùng cũng được toại nguyện. Hôm nay người nhất định phải mất mạng. Cú đấm này là vì mẫu thân ta.
Cú đấm này là vì Ngự Cương Chiến Thần. Cú đấm này là vì Long Quốc. Ta đường đường là tông chủ Ảnh Tông của Long Quốc, lại không đỡ nổi một chiêu của ngươi. Chiến Thần đại nhân, há là một phàm phu tục tử như ngươi có thể sánh bằng. Người đứng sau ngươi rốt cuộc là ai? Nói ra, ta có thể giữ cho ngươi toàn thây. Chuyện đã đến nước này, giữ cho ta toàn thây còn quan trọng sao? Ngươi muốn làm tổn thương căn cơ của ta, lại còn muốn hại mẫu thân ta. Chỉ với ngươi còn chưa đủ, phía sau ngươi nhất định còn có người mạnh hơn. Nói, rốt cuộc là ai? Hắn ta hình như bị trúng độc rồi. Ngươi nói gì? Đại nhân, hắn ta đã nói gì? Ta không nghe rõ hắn ta nói gì. Ta chỉ nghe rõ hắn ta nói những chuyện này vẫn chưa kết thúc. Thôi vậy, hung thủ sát hại mẫu thân ta đã bị trừng trị, đem hắn chôn cất. Vâng, Lâm Phàm, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Chúng tôi có thể đi được rồi chứ? Người trên đất, cô thật sự không quen biết sao? Lâm Chiến Thần đại nhân, con gái ta chỉ là một người bình thường, nó sao có thể quen biết cái tên độc ác này chứ? Đúng vậy, Chiến Thần đại nhân, ngài hãy tha thứ cho tôi đi. Tô Y Tuyết, trước đây cô đã cứu tôi, vì vậy tôi muốn báo ơn. Nhưng cô lại hết lần này đến lần khác sỉ nhục tôi. Lần này coi như huề nhau, sau này chúng ta đừng gặp nhau nữa. Được, cảm ơn Chiến Thần đại nhân. Đi thôi. Lâm Phàm, cảm ơn anh. Đi mau. Chuyện ngày hôm nay, xin Trung lão gia và Lam tiểu thư lượng thứ. Quả không hổ là người đàn ông ta để mắt tới, khiến ta đặc biệt đến xem một màn kịch hay. Không ngờ Trung Linh nhà ta ở ngoài nhiều năm như vậy, lại được Ngự Cương Chiến Thần yêu ái. Xem ra ta đã lo lắng quá nhiều rồi. Anh Lâm Phàm, Trung Linh, chúng ta đi thôi. Cẩn thận. Anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh không sao chứ? Ta lại quên mất sự tồn tại của ám ảnh. Lại là thập hương nhuyễn cân tán. Anh Lâm Phàm, anh Lâm Phàm, anh tỉnh rồi. Đại nhân, ngài tỉnh rồi. Ai đã giúp tôi giải độc? Đương nhiên là tôi giúp anh giải rồi. Vân Mộng Lam thị chúng tôi có đủ loại kỳ chân dị thảo. Mặc dù anh trúng thập hương nhuyễn cân tán, nhưng dù anh là Ngự Cương Chiến Thần, cũng không dễ giải như vậy đâu. Đa tạ ơn cứu mạng của Lam tiểu thư. Nếu anh nhất định muốn cảm ơn, chi bằng lấy thân báo đáp đi. Lam tiểu thư nói đùa rồi. Tôi đã hứa cưới Trung Linh rồi, sẽ không hứa với người khác nữa. Tôi có một lý do mà anh không thể từ chối. Tôi chưa từng gặp qua. Chuyện gì mà khiến tôi không thể từ chối? Tôi biết anh vẫn luôn muốn tìm ra kẻ đứng sau Liên Khang Dương. Người đó địa vị tuyệt đối cao quý. Cho dù anh là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc, là thủ phú thế giới, nhưng kẻ hại anh nhất định có địa vị siêu phàm. Không sai. Vì vậy, bọn họ nhất định sẽ đề phòng tập đoàn Vạn Quốc. Vì vậy tôi đã tự ý thay anh, lấy danh nghĩa Lam gia, tổ chức một hội nghị thượng đỉnh trăm quốc gia trên toàn cầu. Đến lúc đó, tất cả các thế gia môn phiệt đều sẽ xuất hiện. Kẻ muốn hại anh nhất định cũng ở trong đó. Vậy tại sao cô lại muốn giúp tôi? Bởi vì anh là người đàn ông mà Lam Tư Nặc tôi để mắt tới. Để anh nợ tôi một ân tình, tôi nghĩ anh sẽ không từ chối tôi nữa chứ. Với thực lực của tôi tự điều tra chắc cũng không chậm hơn cô. Trước đây có thể là vậy, nhưng bây giờ anh đã lấy mạng Liên Khang Dương rồi. Nếu anh là người đứng sau, nói xem anh sẽ làm gì? Ẩn mình đi. Đúng vậy, chính là như vậy. Vì vậy tôi ra mặt là thích hợp nhất. Chỉ cần anh đồng ý với tôi. Anh Lâm Phàm, thật ra anh có thể cưới Lam tiểu thư mà. Em không sao. Không sao đâu. Anh đã cho người mang sính lễ đến nhà em rồi. Anh sẽ không thay đổi đâu.
Nhưng anh Đường Đường là tổng giám đốc của tập đoàn Vạn Quốc, lại còn là thủ phú thế giới, càng là ngự cương chiến thần lừng lẫy. Em không xứng với anh. Chỉ có Lam tiểu thư mới xứng với anh. Cô ấy có thể giúp anh báo thù, chính anh cũng có thể báo thù cho mẹ anh. Nhưng những người đó chắc chắn sẽ đề phòng anh. Hội nghị thượng đỉnh lần này là một cơ hội tốt. Nếu không thì anh sẽ bỏ lỡ cơ hội này. Trung Linh, anh Lâm Phàm, gặp được anh, em đã thấy rất may mắn rồi. Hơn nữa, bây giờ có Trung gia bảo vệ em sẽ không sao đâu. Anh Lâm Phàm, nếu anh muốn làm gì thì cứ làm đi, em đều ủng hộ. Hướng Vấn Thiên, đã đến lúc để Vân Đỉnh Cung giáng lâm nhân gian rồi. Ý của đại nhân là muốn cung nghênh chủ nhân của Vân Đỉnh Cung trở về. Hội nghị lần này chính là tang lễ của kẻ đã hại mẹ ta. Hướng Vấn Thiên, ngươi đi nói với Lam Tư Nặc, hội nghị lần này ta sẽ tham gia. Nghe nói hội nghị lần này ngay cả Vân Đỉnh Cung cũng bị kinh động. Nếu như kẻ có thể một tay thúc đẩy sự tồn tại của nền kinh tế toàn quốc mà có thể để mắt đến chúng ta, thì nền kinh tế toàn cầu chẳng phải sẽ nằm trong tay chúng ta sao? Đúng. Lam tiểu thư, đã lâu không gặp. Không ngờ anh cũng đến. Bây giờ tôi là người đứng đầu về giao thương của nước Nam Dương, đại diện cho toàn bộ 13 nước Nam Dương. Tại sao tôi lại không thể đến? Chẳng qua là lúc trước kẻ đã cầu xin Vân Mộng Lam thị chúng tôi giúp đỡ chẳng qua là một con chó săn mà thôi. Sao lại còn biến thân thành chủ nhân rồi? Đúng vậy, còn phải cảm ơn sự giúp đỡ hào phóng của Lam tiểu thư lúc trước. Nếu không thì làm sao có được vinh quang ngày hôm nay. Ngôi sao bé nhỏ sao có thể tranh sáng với trăng rằm. Lời đừng nói quá sớm. Lam tiểu thư, nghe nói nhân vật lớn của Vân Đỉnh Cung hôm nay sẽ đến. Đến lúc đó xem tôi một lần dẫm hết các người dưới chân. Hắn là ai? Hắn tên là Tư Đồ Kiệt, từng là một gia tộc nhỏ của một quốc gia ở Nam Dương. Sau khi bị bức hại, hắn đã đến Long Quốc tìm Lam gia chúng tôi giúp hắn chấn hưng lại. Nhưng hắn cũng thật biết phấn đấu. Chỉ trong vòng 5 năm, hắn đã ổn định được nền kinh tế của quốc gia đó, còn dùng 3 năm để trở thành tổng hội trưởng thương hội của 13 nước Nam Dương. Xem ra người này cũng có chút thú vị. Chẳng qua là một tên vong ơn bội nghĩa mà thôi. Sao vậy? Chẳng lẽ hắn đắc tội Lam tiểu thư không ít sao? Lúc trước Lam thị chúng tôi vì giúp hắn chẳng qua là để khống chế thủ đoạn kinh tế Nam Dương mà thôi. Sau khi hắn trở thành hội trưởng thương hội, liền thoát khỏi sự khống chế của Lam thị chúng tôi, còn trộm đi. Không có gì, chẳng qua chỉ là một tên vong ơn bội nghĩa mà thôi. 13 nước Nam Dương bé nhỏ, cho dù có liên thủ lại cũng không thể sánh bằng Vân Mộng Lam thị mới đúng. Nhưng nhìn thái độ của hắn hôm nay, chắc hẳn là có chuẩn bị mà đến. Đoán mò thì có ích gì. Tôi cảm thấy hôm nay anh ta đến chắc chắn có mục đích gì đó. Chi bằng chúng ta đi xem thử là biết ngay. Được, đi thôi. Vị kia là Tư Đồ Kiệt, tổng hội trưởng thương hội, anh biết đấy. Còn vị kia là thủ lĩnh liên minh thương mại Biển Đen. Vị kia là thủ lĩnh liên minh Phan Mạt Tư. Còn vị kia là thủ lĩnh Gia Lạc Bỉ. Lam tiểu thư, quả là kiến thức uyên bác. Anh là thủ phú thế giới, sao lại không quen biết ai cả? Trong mắt tôi, họ đều là lũ kiến hôi. Tôi không cần quen biết họ. Đi thôi. Lam tiểu thư, cô lại đưa một kẻ không biết nhìn người như vậy vào đây, chẳng lẽ không sợ làm tổn hại đến uy nghiêm của Vân Mộng Lam thị sao? Lâm tiên sinh là người có thân phận cao quý, đừng đến lúc đó anh hối hận cũng không kịp. Cao quý sao? Nhìn hắn từ đầu đến chân thế này, cao quý chỗ nào? Ngay cả một chiếc đồng hồ tử tế cũng không có. Giả vờ cao quý thì ít nhất cũng phải ăn mặc cho giống một chút chứ. Cao quý là nhìn vào bản thân, chứ không phải là vẻ bề ngoài vô dụng được trang trí. Cái thằng nhóc thối tha này. Hôm nay chúng ta sẽ đón tiếp vị đại nhân huyền thoại của Vân Đỉnh Cung.
Hắn là người thực sự có thể thao túng nền kinh tế toàn cầu trong lòng bàn tay. Loại người như anh ở đây chỉ làm ồ uế ngài ấy mà thôi. Lâm tiên sinh, cao quý hơn nhiều so với loại tiểu nhân hèn hạ như anh. Lam tiểu thư, tôi biết cô thích thằng nhóc này, nhưng thật sự không cần thiết phải nâng hắn lên mà hạ thấp bản thân cô. Hôm nay, ngoài việc đón tiếp vị đại nhân huyền thoại này, chúng ta còn phải chọn ra một đại diện trong số các ông trùm thương mại toàn cầu để đàm phán với vị đại nhân đó. Chuyện này không cần anh nói, tôi đã đến đây, đương nhiên là có sự chuẩn bị. Được. Ý của Lam tiểu thư là cô cũng có hứng thú với vị trí đại diện này sao? Mặc dù các cô rất mạnh, nhưng đặt trên toàn cầu, các cô còn kém một chút. Hơn nữa, giữa chúng ta không chỉ đơn thuần là tranh chấp kinh tế. Vân Mộng Lam thị muốn làm lão đại của chúng tôi sao? Tôi đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần này, đương nhiên sẽ không tự ti, mà là có một nhân vật tuyệt vời. Chẳng lẽ trên thế giới này còn có tồn tại nào mạnh hơn về tài chính so với liên minh của mấy nhà chúng tôi sao? Các vị không phải là quên rồi chứ? Còn có người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Tài lực của tập đoàn Vạn Quốc chiếm 1/4 toàn cầu, thì riêng nó thôi đã có thể nghiền nhỏ chúng ta. Tất cả các thương hội có mặt ở đây làm sao có thể giành được vị trí hội trưởng này chứ? Nếu tôi nói người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc, đúng là có ý này. Được. Lam tiểu thư, người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc nếu thật sự có ý này, anh ta hoàn toàn có thể tự mình có mặt hôm nay. Vậy hà cớ gì phải để Lam tiểu thư cô đến làm thay? Nếu anh ta thật sự có mặt ở đây, Lam tiểu thư, vậy xin hỏi người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc đang ở đâu? Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Người mà cô nói không phải là cái tên nghèo hèn này chứ? Làm sao có thể? Tôi nói cái tên vô ơn như anh, tầm nhìn của anh cũng chỉ đến thế này thôi. Tôi đã nói từ lâu rồi, Lâm tiên sinh là người mà tất cả mọi người có mặt ở đây đều không thể với tới được. Nhưng tôi nghe nói tập đoàn Vạn Quốc đã tồn tại hàng chục năm, người nắm quyền của họ không nên trẻ như vậy mới đúng. Đúng vậy, nếu không có huyết mạch chính thống kế thừa thì làm sao có thể đứng đầu các doanh nghiệp toàn cầu, đứng vững suốt hàng chục năm không đổ. Ngay cả tập đoàn Vạn Quốc cũng là chế độ thừa kế gia tộc. Nhưng cô nhìn xem cái tên nhóc này, từ đầu đến chân lôi thôi lách thách, đâu có chút nào giống người thừa kế. Lam tiểu thư, cô không phải là tùy tiện trên đường tìm một tên ăn mày đến giả mạo người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc đó chứ? Lam tiểu thư, cô không phải là muốn dùng cách này để nâng đỡ con rối này lên vị trí cao, để đạt được mục đích tự mình trở thành người đại diện của Vân Đỉnh Cung đó chứ? Cô còn cười chột dạ rồi phải không? Có phải bị tôi nói trúng tim đen rồi không? Thằng nhóc, bây giờ mày tốt nhất là nên thừa nhận sai lầm, nếu không thì tôi sẽ liên hệ tập đoàn Vạn Quốc. Nếu để họ biết được, nhất định sẽ đoạn xác anh thành vạn mảnh. Vậy thì anh cứ mau liên hệ đi. Còn chờ gì nữa? Thằng nhóc, anh là ngu thật hay giả ngu? Anh có biết điều này có nghĩa là gì không? Điều này có nghĩa là tập đoàn Vạn Quốc sẽ khiến anh biến mất khỏi thế giới này. Nếu khiến họ không vui, ngay cả người thân của anh cũng sẽ bị họ cho biến mất khỏi thế giới này. Trong giới kinh doanh, cô cứ truyền miệng với tôi như vậy đấy hả? Ai bảo anh cứ thích giữ vẻ bí ẩn? Vậy thì bên ngoài, đối với sự tồn tại của người bí ẩn, không phải là càng đồn càng trở nên hoang đường sao? Kính thưa quý vị, hôm nay tên này dám giả mạo người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc, chúng ta nhất định phải thay tập đoàn Vạn Quốc loại bỏ tên vô dụng không biết trời cao đất dày này, để tránh tập đoàn Vạn Quốc trách tội, khiến cho nguồn vốn của chúng ta cũng sẽ gặp biến động. Nói đúng lắm, mau bắt hắn ta lại. Tôi đã liên hệ tập đoàn Vạn Quốc xong rồi, các người mất mạng chắc rồi. Nghe thấy không, thằng nhóc, bây giờ nhận lỗi có thể còn có một con đường sống. Nếu không thì các ông trùm kinh doanh có mặt ở đây nhất định sẽ loại bỏ anh, cái tên vô dụng không biết trời cao đất dày này. Tôi chính là thần thật, vậy sao lại phải rơi vào kiểu trần chứ? Lam tiểu thư, cô chắc chắn Lam thị muốn chôn cùng tên nhóc mạo danh này sao? Nếu như tôi đã dám đưa anh ta đến đây, tự nhiên là không sợ các người điều tra. Sao rồi, Lôi Đông Đa tiên sinh, bên tập đoàn Vạn Quốc trả lời thế nào? Họ đã gửi thông tin đến rồi. Rất tốt, vậy thì hãy đưa thông tin của anh ta chiếu lên điện thoại của mọi người, để mọi người xem người mà anh ta đã đắc tội rốt cuộc là nhân vật lớn cỡ nào. Nhóc con, anh muốn mất mạng, đừng trách tôi không thành toàn cho anh. Nhóc con, bây giờ anh có nhận lỗi cũng đã muộn rồi. Bây giờ các ông trùm kinh tế thương mại toàn cầu
đều đã biết chuyện anh mạo danh người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Dù tập đoàn Vạn Quốc không ra tay, các vị có mặt ở đây cũng sẽ loại bỏ cái tên vô dụng không biết trời cao đất dày như anh. Tư Đồ Kiệt, anh có muốn xem điện thoại của mình trước không? Sao lại là anh ta? Lôi Đông Đa, ông sẽ không phải cũng bị mua chuộc rồi chứ? Tôi đã liên hệ với hội đồng quản trị của tập đoàn Vạn Quốc. Sao có thể sai được? Đúng là do tập đoàn Vạn Quốc, hội đồng quản trị gửi đến. Chúng ta ít nhiều đều có quan hệ làm ăn với tập đoàn Vạn Quốc. Sẽ không sai đâu. Vậy tên nhóc này thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc sao? Sao anh còn dám bất kính với Lâm tiên sinh? Được, bây giờ tôi hỏi anh. Lâm tiên sinh bây giờ có đủ tư cách đại diện giới thương nhân toàn cầu, liên hệ với đại nhân của Vân Đỉnh Cung không? Nếu Lâm tiên sinh thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc thì chúng tôi đương nhiên không có ý kiến. Chúng tôi cũng không có ý kiến. Vậy còn Tư Đồ tiên sinh thì sao? Làm tiểu thư, tôi thật sự không ngờ cô lại có thể lôi kéo được người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc. Nhưng nếu tôi lấy cái này ra, đây là thiên hạ lạnh. Tôi cứ nghĩ nó đã biến mất rồi. Vân Đỉnh Cung trong mấy chục năm qua từng có lời rằng người nắm giữ thiên hạ lạnh có thể đại diện cho Vân Đỉnh Cung thực thi quyền lực. Nếu là thật, chúng ta quả thật không có lý do gì để không cho Tư Đồ Kiệt làm đại diện. Tiểu Phàm, thiên hạ lạnh này có thể khuấy động kinh tế thế giới, thật sự là quá nguy hiểm. Mẹ đã chia nó làm hai, một nửa này giao cho con giữ. Vâng. Nửa khối ngọc này mẹ tôi lúc đó đã không tìm thấy. Sao lại ở chỗ anh? Tôi không biết anh đang nói gì. Thiên hạ lạnh này là do tôi tự mình nỗ lực tìm được. Khi mẹ tôi qua đời đã không tìm thấy nửa khối ngọc này, thì ra là do anh làm. Không ngờ đường đường là người nắm quyền của tập đoàn Vạn Quốc làm việc lại thiếu cẩn trọng đến thế. Một chậu nước bẩn như vậy lại đổ lên người tôi. Thiên hạ lạnh của tôi có lai lịch rõ ràng. Nếu anh còn tùy tiện vu khống tôi, đừng nói anh là người nắm quyền tập đoàn Vạn Quốc, tôi cũng sẽ truy cứu đến cùng. Cũng vô ích thôi, mọi người đều không công nhận anh. Mà đã nóng lòng như vậy, tự xem mình là người đại diện của thương mại toàn cầu. Vân Đỉnh Ngôn từng có quy tắc, người nắm giữ thiên hạ lạnh kêu gọi giới thương mại toàn cầu, đương nhiên tôi chính là người đại diện đó. Vậy thì nói như vậy, tôi đây cũng có nửa mảnh thiên hạ lạnh. Theo lý mà nói, tôi nên có tư cách hơn anh, ngồi ở vị trí này. Anh, sao anh lại có? Nếu như anh nói đây là quy tắc của Vân Đỉnh Cung, vậy thì tôi đành phải miễn cưỡng tuân thủ một chút. Không thể nào. Thiên hạ lạnh đã biến mất mấy chục năm, tôi đã tiêu tốn rất nhiều nhân lực, làm rất nhiều việc mới có được nửa mảnh này. Nửa mảnh của anh không thể là thật. Đây vốn dĩ chính là di vật của mẹ tôi. Bà ấy đã chia nó làm hai, một nửa đã cho tôi, nhưng bà ấy lại gặp tai nạn bất ngờ qua đời. Nửa mảnh trên người bà ấy cũng không cánh mà bay, khẩu khí thật lớn. Nói như vậy, thiên hạ lạnh là đồ của tập đoàn Vạn Quốc sao? Tôi còn nói nó vốn dĩ chính là của tôi thì sao? Xem ra tôi phải cho anh thấy uy lực thật sự của thiên hạ lạnh. Hãy đóng băng toàn bộ quỹ của Liên minh Thương mại Nam Dương. Đóng băng tất cả sao? Nam Dương của chúng tôi có 13 quốc gia thành viên, hàng nghìn doanh nghiệp. Cho dù các người có giỏi đến mấy đi nữa, cũng không thể nào làm được. 3 phút, anh cứ đợi thêm 3 phút nữa. Trung Linh, nhóm người đó ngay cả thân là Ngự Cương Chiến Thần và Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Quốc, Lâm Phàm mà còn dám động vào. Có thể thấy thực lực của họ mạnh đến mức nào. Trung gia chúng ta vừa mới khởi nghiệp, thật sự là không thể giúp được. Em gái, chị biết em rất muốn đi giúp vị hôn phu của em,
Nhưng anh ấy có thực lực như vậy mà còn không có cách nào. Em đi thì có thể làm được gì? Theo chị thấy, em vẫn nên ngoan ngoãn ở nhà đi. Đừng đẩy Thanh Hà Trung thị của chúng ta vào hố lửa. Này Trung Linh, cháu muốn đi đâu? Cháu đi tìm anh ấy. Chị nghe nói rằng nếu anh ấy báo thù thành công sẽ kết hôn với Lam Tư Nặc của Vân Mộng Lam Thị. Em hà tất gì phải đi tự chuốc lấy sự chán nản chứ? Anh Lâm Phàm đã giúp em nhiều như vậy. Lần này em không muốn làm người ngoài cuộc. Cháu sẽ phải hối hận đấy. 3 phút đã hết. Lâm tiên sinh, tài khoản của tôi sao vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức bị đóng băng? 13 nước Nam Dương tuy không lớn, nhưng dù sao cũng là một liên minh xuyên quốc gia, không thể bị đánh bại. Lâm tiên sinh, trò đùa này của anh dường như hơi quá rồi đấy. Cái gì? Liên minh thương mại Biển Đen tài khoản bị đóng băng? Liên minh thương mại Gia Lạc Bỉ? Anh nói cái gì cơ? Liên minh thương mại Nam Dương bị đóng băng rồi? Cái gì? Liên minh thương mại Biển Đen bị đóng băng, liên minh thương mại Gia Lạc Bỉ cũng bị đóng băng sao? Sao tôi lại quên mất? Anh ấy đã đi hội nghị thượng đỉnh trăm quốc gia rồi. Trộm được chưa? Ở đây. Không ngờ hắn ta đường đường là thủ phú thế giới lại dám để mạch máu kinh tế của mình cứ thế đặt ở nhà. Nền kinh tế toàn cầu mà hắn ta nắm giữ chính là dựa vào cái này, mật mã ngân hàng toàn cầu. Nếu không có nó thì chỉ là một kẻ nhà giàu rỗng tuếch mà thôi. Ai? Con bé Trung gia đó, mau đuổi theo nó cho tôi, bằng không kế hoạch của chúng ta sẽ đổ bể. Trung tiểu thư, cô đang làm gì ở đây vậy? Anh là thuộc hạ của Lâm Phàm, lại dám phản bội Lâm Phàm. Xem ra cô biết tất cả rồi. Vậy thì càng không thể để cô sống được. Liên minh thương mại Nam Dương, tình trạng kinh doanh bình thường. Nghe thấy chưa? Tình trạng kinh doanh của chúng tôi bình thường. Lâm tiên sinh, câu chuyện của anh rất cảm động. Đáng tiếc là nửa miếng thiên hạ lạnh trong tay anh là giả. Tôi có thể chứng minh thiên hạ lạnh trong tay Lâm tiên sinh là thật. Xem ra tôi thật sự là đã đánh giá thấp một số người rồi. Bây giờ xem ra chỉ có nửa miếng của tôi đây mới là thật. Vậy anh chứng minh thế nào nửa miếng của anh là thật? Thực ra chuyện này tôi đã biết từ lâu rồi. Tư Đồ tiên sinh mấy ngày trước đã xác minh cho tôi rồi. Tôi cũng vậy. Hóa ra anh đã chuẩn bị từ trước rồi. Mọi người đều thấy rồi chứ, sức mạnh mà hắn ta vừa thể hiện chẳng qua chỉ là phô trương thanh thế. Lâm tiên sinh, nếu anh vẫn không phục, tôi có thể lấy thiên hạ lạnh làm cờ hiệu, khiến tất cả các thương hội trên thế giới cô lập tập đoàn vạn quốc của các anh. Xin hãy cân nhắc kỹ lưỡng. Tôi vốn là người được tôn kính, cần gì phải thần phục. Xem ra Lâm tiên sinh thật sự là muốn bất chấp mọi thứ rồi. Lam tiểu thư, cô đã nghĩ kỹ xem sẽ đứng về phía nào chưa? Bây giờ liên minh thương mại toàn cầu đều đã đoàn kết lại một lòng. Nếu cô cố chấp thiên vị giúp đỡ hắn ta, vậy thì tôi cũng đành phải đưa Vân Mộng Lam Thị liệt vào danh sách cô lập. Lòng quốc đất rộng của nhiều. Mặc dù Vân Mộng Lam Thị chống đỡ nửa Giang Sơn, nhưng thế lực phía sau đều đang rình rập. Các người muốn trăm năm kinh doanh vì một người ngông cuồng mà tan biến hết sao? Vân Mộng Lam Thị là thế gia đứng đầu Long Quốc, hơn nữa trên thế giới đều có tiếng nói. Một gia tộc như vậy có thế lực ngang một liên minh thương hội, nếu vì thế mà sụp đổ trong chớp mắt, chẳng lẽ cô không cảm thấy tiếc sao? Lam tiểu thư, chúng ta chỉ là người xa lạ, tình cờ gặp gỡ, cô không cần vì tôi mà làm đến mức này. Anh còn không sợ, thì với tư cách là người ngưỡng mộ anh, tôi đương nhiên cũng không sợ. Xem ra Lam tiểu thư vẫn cố chấp không tỉnh ngộ. Thiên hạ lạnh trong tay. Tất cả thương hội trên thiên hạ hãy nghe lệnh. Kể từ hôm nay, tập đoàn Vân Mộng Lam Thị và tập đoàn Vạn Quốc chấm dứt tất cả hợp tác với họ. Lam tiểu thư, cô thật sự không sợ Vân Mộng Lam Thị sẽ bị tổn thất trong tay cô sao? Thấy anh Lâm Nguy không sợ hãi, chắc hẳn đã có kế sách từ lâu.
tôi lại cần gì phải lo lắng chứ? Điện thoại của tôi kết nối với hệ thống ngân hàng toàn cầu. Nhưng vừa rồi, đột nhiên bị ngắt kết nối. Tôi nghi ngờ có người đang giở trò sau lưng. Anh là người nắm quyền tập đoàn lớn nhất toàn cầu, tập đoàn Vạn Quốc. Cho dù họ có đối đầu với anh về kinh tế, anh vẫn còn thân phận ngự cương chiến thần mà. Cô muốn tôi chém hết những người có mặt ở đây sao? Đã đến lúc nào rồi mà anh còn có tâm trạng đùa giỡn? Chúng tôi giống như đang đùa giỡn sao? Có lẽ có một cách. Có thể thử xem. Ý kiến của Lam tiểu thư, tôi đương nhiên sẵn lòng nghe. Anh đưa thiên hạ lệnh trong tay anh cho tôi. Đến lúc đó lấy Vân Mộng Lam thị làm chủ, tập đoàn Vạn Quốc làm phụ trợ. Tôi sẵn lòng xác nhận thiên hạ lệnh trong tay anh là thật. Tôi nghĩ các thế gia đại tộc của cả Long Quốc cũng sẽ nể mặt tôi. Đến lúc đó họ cũng sẽ không muốn đối đầu với cả Long Quốc. Đây đúng là một cách hay. Nhưng mà cô sẽ bán đứng tôi sao? Sao tôi có thể chứ? Chỉ đùa thôi. Lâm tiên sinh muốn đưa nửa khối thiên hạ lệnh này cho Lam tiểu thư. Kính thưa các minh chủ thương hội, tôi biết các vị nghi ngờ nửa khối thiên hạ lệnh trong tay Lâm tiên sinh. Còn bây giờ thì tôi sẵn lòng lấy Long Quốc, Vân Mộng Lam thị làm bảo đảm. Thiên hạ lệnh này là thật, khôi phục niềm tin của các vị vào Vân Mộng Lam thị và tập đoàn Vạn Quốc. Kính thưa các vị, vừa nãy đã xác nhận Lâm tiên sinh nửa khối thiên hạ lệnh này là giả, hà tất phải thử lại chứ? Bao nhiêu năm qua, tôi tin vào sự chính trực của Vân Mộng Lam thị và cách thức xử lý công việc. Mọi người đều thấy rõ. Tôi hy vọng mọi người có thể cho Vân Mộng Lam thị một cơ hội. Vậy thì phải nói đến sự tin tưởng. Từ khi kinh doanh nhiều năm nay, uy tín của các vị cũng luôn rất tốt. Chúng tôi kinh doanh vốn dĩ rất coi trọng hòa khí sinh tài, huống hồ không có thù hận lớn đến vậy. Tôi tin rằng nếu cho thêm một cơ hội nữa sẽ không có gì khó khăn cả. Nhưng tôi cũng đồng thời sở hữu nửa khối thiên hạ lệnh. Dựa vào đâu mà phải nghe theo Lam thị? Tư Đồ tiên sinh, mặc dù anh là tổng hội trưởng thương hội của 13 nước Nam Dương, nhưng Nam Dương hẻo lánh, sức mạnh kinh tế của 13 nước cộng lại cũng không bằng Vân Mộng Lam thị. Huống hồ, mối quan hệ giữa anh và Vân Mộng Lam thị chúng tôi đều biết rõ. So về uy tín, chúng tôi đương nhiên càng muốn tin tưởng Vân Mộng Lam thị. Có vẻ khả thi. Vậy xin mời Lam tiểu thư cho chúng tôi xem qua một chút. Không thể đưa. Trung Linh, Lam Tư Nặc muốn lợi dụng đại hội lần này để đoạt lấy quyền kiểm soát kinh tế của anh trên toàn cầu. Anh Lâm Phàm, đây là thiết bị bảo mật thẻ nhớ của anh, dùng để kiểm soát mạch máu kinh tế và liên lạc với các ngân hàng trên toàn thế giới. Người của anh bị mua chuộc. Khi hắn ta trộm nó, vừa hay bị em bắt được. Cút. Trung tiểu thư, cô không sao chứ? Đưa tôi đến hội nghị thượng đỉnh. Lam Tư Nặc là kẻ đứng sau giật dây. Trung tiểu thư, bắt kẻ trộm phải có tang vật. Cô không thể chỉ dựa vào lời một phía của mình mà có thể gọi đó là bằng chứng đâu. Tôi tận mắt nhìn thấy thư ký của cô ra vào biệt thự của anh Lâm Phàm. Được, vậy xin hỏi thư ký của tôi đang ở đâu? Tôi đã chạy thoát rồi. Nhưng những gì em nói đều là thật mà. Trung tiểu thư, những lời cô nói không có bằng chứng. Tôi có thể coi cô là cố ý vu khống. Huống hồ, Thanh Hà Trung thị của các vị cũng không thể địch lại Vân Mộng Lam thị của chúng tôi. Cô không thể chỉ dựa vào một lời nói mà khiến ông nội cô bao nhiêu năm nỗ lực đều đổ sông đổ biển chứ. Thôi được rồi, em đừng nói nữa. Tôi tin cô ấy. Lam tiểu thư cũng luôn cố gắng biện giải cho tôi. Tôi tin rằng tôi không nên nghi ngờ cô ấy. Vậy Lam tiểu thư cần phải xác minh thế nào? Thật ra rất đơn giản. Thiên hạ lệnh này vốn là một thể. Chỉ cần đưa nửa khối thiên hạ lệnh còn lại của Tư Đồ tiên sinh cho tôi, chúng ta ghép nó lại thành một là có thể nhìn ra nó là thật hay là giả. Vậy nếu kẻ làm giả đó thật sự có tài nghệ thần sâu, có thể làm cho vết nứt khớp hoàn toàn thì sao? Những người có mặt ở đây đều là tinh anh thương nghiệp. Ai cũng biết khối thiên hạ lệnh thượng hạng này, Vân Ngọc và đường nét bên trong đều giống nhau. Chỉ cần hợp nhất hai thứ lại thành một, Vân Ngọc của chúng có thể khớp với nhau, thì có thể chứng minh nửa khối thiên hạ lệnh này trong tay Lâm tiên sinh là thật. Chuyện này thì xin mời Tư Đồ tiên sinh thử xem. Chẳng qua là kiểm chứng thật giả.
Chuyện này anh hẳn nên đồng ý chứ. Mọi người xin hãy xem. Những người có mặt ở đây đều là nhân tài kinh doanh. Xin mời mọi người đến phân biệt thật giả. Vân ngọc và màu sắc giống hệt nhau. Điều này hoàn toàn tự nhiên. Xem ra thì hẳn là thật. Vậy thì Tư Đồ tiên sinh, anh hãy đến nhận diện một chút. Cái nào là thật, cái nào là giả. Vậy thì giải thích thế nào? Vừa nãy Lâm tiên sinh không thể kiểm soát xu hướng kinh tế. Đó là bởi vì có người đã cố gắng muốn đoạt lấy quyền kiểm soát thẻ nhớ tối cao của xu hướng kinh tế toàn cầu. Các người có phải là ngốc không? Thiên hạ lệnh vận hành thế nào tôi đã cho các người xem rồi. Thiên hạ lệnh có thể chia làm 2, nhưng trên tất cả các ngân hàng thế giới chỉ có một thẻ nhớ. Tư Đồ Kiệt, anh còn muốn diễn đến bao giờ? Thưa quý vị, mấy tài liệu trong tay tôi đây đều là thành viên cốt cán dưới trướng của Tư Đồ Kiệt. Ghi chép tài chính của họ tôi đã điều tra rồi. Thứ hắn ta cho các người xem chẳng qua là mấy người liên kết lại làm trò lừa đảo nhỏ về dòng tiền. Anh lại dám lừa gạt chúng tôi. Tôi lại tin trò lừa này của các người. Nhưng thiên hạ lệnh này là thật, các người đều đã thấy rồi. Tư Đồ Kiệt, nửa khối thiên hạ lệnh trong tay anh vốn dĩ nên thuộc về mẫu thân của đại nhân chúng tôi, giờ lại ở trong tay anh. Điều này chẳng phải chứng minh anh chính là kẻ đã sát hại mẫu thân của đại nhân của chúng tôi sao? Không, không phải tôi. Kẻ sát nhân đã tìm thấy rồi, còn không mau bắt hắn ta lại cho tôi. Lam tiểu thư, sao cái này lại khác với điều cô nói với tôi? Bán đứng tôi sao? Anh nói linh tinh gì vậy? Vở kịch này đều là do cô diễn. Cô đã nói sau khi mọi chuyện thành công để tôi trở thành người chỉ đứng sau Lam thị. Rõ ràng là anh đã phản bội Lam gia chúng tôi trước. Bây giờ âm mưu không thể thành công được nữa rồi, anh lại muốn kéo tôi xuống. Lâm tiên sinh, ngài phải tin tôi. Ngay cả nửa khối thiên hạ lệnh kia cũng là Lâm tiểu thư đưa cho tôi. Vô lý. Tôi đối với Lâm tiên sinh vẫn luôn ngưỡng mộ vô cùng. Điều này hắn ta biết. Lâm tiên sinh, tình cảm của tôi dành cho anh vẫn luôn biết mà. Hắn ta chẳng qua là muốn kéo người khác cùng làm vật tế thân cho hắn ta mà thôi. Lấy mạng hắn ta để báo thù cho mẹ của anh. Này, đừng vội, kịch hay vẫn còn ở phía sau. Đưa người vào đây. Anh Lâm Phàm, giờ thì anh nên tin lời em nói là thật rồi chứ. Anh vẫn luôn tin em mà. Chẳng lẽ vừa nãy anh luôn diễn kịch sao? Đại tiểu thư, tôi đã khai hết tất cả rồi. Cô nói bậy. Thật uổng công bao năm qua tôi đối xử tốt với cô như vậy, cô lại cấu kết với người khác để hãm hại tôi, phải không? Lâm Phàm, tôi thật sự không biết gì cả. Rõ ràng tôi vừa mới gặp anh mà. Tôi không có thời gian để chuẩn bị một âm mưu lớn như vậy chứ. Lam tiểu thư, cô đừng giả vờ nữa. Lâm tiên sinh là người nắm quyền cao nhất của tập đoàn Vạn Quốc và thân phận ngự cương chiến thần. Rõ ràng là cô luôn biết, là cô luôn lừa dối Lâm tiên sinh. Thì ra Lam tiểu thư đã sớm biết người nắm quyền cao nhất của tập đoàn Vạn Quốc và ngự cương chiến thần chính là Lâm tiên sinh. Vậy tại sao lại giả vờ không biết chứ? Nếu tôi không biết thân phận thật của anh thì làm sao có thể yêu ái anh đến vậy? Nhưng đây làm sao có thể trở thành bằng chứng tôi làm hại anh chứ? Ngược lại, hắn ta lại cầm nửa khối thiên hạ lệnh trong tay. Hắn ta mới là hung thủ thật sự đã lấy mạng mẹ anh. Mau đưa hắn ta xuống đi. Lam tiểu thư, cô đừng diễn nữa. Hôm nay cô bày ra cục diện này chẳng phải là vì cô đã có được nửa khối thiên hạ lệnh mới biết thiên hạ lệnh lợi hại nhất chính là cái thẻ nhớ liên kết với các ngân hàng toàn cầu này sao? Cô chỉ muốn nhân cơ hội hôm nay Vân Đỉnh Cung tái xuất toàn cầu để có được thiên hạ lệnh hoàn chỉnh, hòng nhận được sự ưu ái của Vân Đỉnh Cung, phải không? Lam Tư Nặc, sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi, còn gì muốn nói nữa không? Phải thì sao chứ? Dù sao thì bây giờ trong tay tôi đã có một khối thiên hạ lệnh hoàn chỉnh.
Đợi đến khi vị nhân vật lớn của Vân Đỉnh Cung kia đến, tôi sẽ là người nắm quyền giới thương mại theo đúng nghĩa. Các người có thể làm gì được tôi chứ? Cô thật sự nghĩ một khối thiên hạ lạnh là có thể gây ra sóng gió sao? Lâm Phàm, anh đừng tưởng bản thân mình ghê gớm đến mức nào, đứng đầu toàn cầu thì sao chứ? Chỉ cần tôi trở thành người được Vân Đỉnh Cung công nhận, thì dù là anh cũng phải ngoan ngoãn cúi đầu thần phục tôi. Cô vì tư lợi mà hại mẹ tôi mất mạng. Hôm nay cô phải mất mạng. Tôi không cố ý mà. Anh biết đấy, tôi thật sự thích anh. Cho nên nếu anh đồng ý, anh vẫn sẽ là thủ phú thế giới, còn tôi sẽ trở thành người duy nhất ủng hộ anh. Cô đã hại mẹ của anh Lâm Phàm, còn muốn anh Lâm Phàm cưới cô sao? Con nha đầu thối tha này, câm miệng lại. Tôi vẫn luôn không biết, rõ ràng tình cảm của tôi dành cho Lâm Phàm sâu đậm như vậy, tại sao anh ấy lại không chịu đối xử chân thành với tôi? Tâm cơ sâu sắc, âm hiểm xảo quyệt. Ngay từ đầu, cô đã không nằm trong sự lựa chọn của tôi. Tùy các người muốn nói gì thì nói. Dù sao thì đợi đến khi nhân vật kia của Vân Đỉnh Cung đến, mọi chuyện sẽ đâu vào đấy. Vân Đỉnh Cung làm sao có thể coi trọng người như cô? Dù sao thì người nắm giữ thiên hạ lạnh chính là người đại diện của họ. Dù các người phản đối thế nào, đây đều là sự thật không thể lay chuyển. Vậy thì hãy để ta, chủ nhân của Vân Đỉnh Cung này, đến thay đổi quy tắc này. Ngươi nói gì? Ngươi không phải nói ngươi vẫn luôn chờ đợi đại nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Người đó đang đứng ngay trước mặt ngươi, sao ngươi lại không nhận ra? Sao có thể như vậy chứ? Ta đã từng nói rồi, ta là bầu trời trên đầu các ngươi, không thể vượt qua. Nếu ngươi không tin, ngươi hãy lấy điện thoại của mình ra ngay bây giờ. Ta tin rằng tin tức thời sự chắc hẳn đã được đưa tin rồi. Sao có thể chứ? Tin tức thời sự toàn cầu đã được công bố rồi. Vừa rồi, dưới trướng Vân Mộng Lam Thị, tất cả cổ phiếu và tài sản đều đã bốc hơi hết. Lam Thị đã phá sản rồi, không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể. Lâm Phàm, rốt cuộc ngươi đã làm thế nào? Sự kiểm soát kinh tế toàn cầu rõ ràng đã không còn trong tay ngươi nữa rồi. Lam Thị to lớn của ta, nửa Giang Sơn tài sản của Long Quốc, sao có thể trong chớp mắt hóa thành hư không? Ngươi có thể làm được điều này, đương nhiên chỉ có Vân Đỉnh Cung. Ngọn núi đè nặng trên đầu các ngươi, bầu trời vĩnh viễn không thể vượt qua. Nói như vậy thì Tổng Giám đốc Lâm thật sự là chủ nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Thảo nào hắn có thể dễ dàng tạo ra tập đoàn Vạn Quốc và Ngự Cương Thần Điện. Điều này có gì khác gì chân thần chứ? Nếu như đã biết là chủ, tại sao còn không quỳ xuống tham kiến chủ nhân? Người vậy mà thật sự là chủ nhân của Vân Đỉnh Cung sao? Ta có thể một câu nói cắt đứt kinh tế, hai câu nói thay đổi thế giới, trong vòng 3 câu nói ta có thể thay đổi màu sắc thế gian này. Đến đây, đem Lam Tư Nặc giam giữ cho ta. Dừng tay. Ta là gia chủ của Vân Mộng Lam Thị, đỉnh cao của Long Quốc. Bàn tay bẩn thỉu của các ngươi không xứng chạm vào ta. Hãy giữ thể diện cho Lam tiểu thư một chút. Lâm Phàm, ta chỉ muốn hỏi ngươi, rốt cuộc ngươi đã làm thế nào? Có lẽ là ý trời thôi. Thì ra ngay từ đầu ngươi đã diễn kịch với ta. Ta thật ngốc, quá ngây thơ rồi. Ta cứ nghĩ kế hoạch của mình hoàn hảo không tì vết. Lam Tư Nặc, Lam Thị của ngươi vốn đã là sự tồn tại tối cao của Long Quốc rồi, tại sao còn muốn âm mưu bá chủ nền kinh tế toàn cầu? Đây chính là báo ứng của ngươi. Thế nhưng cho dù như vậy, các ngươi cũng không nên nghi ngờ ta. Cũng có thể là do người khác của Lam Thị làm mà. Ban đầu ta cũng đã nghĩ về vấn đề này, nhưng qua 2 việc, ta liền tin chắc chắn là ngươi. Sao có thể chứ? Ngươi còn nhớ thập hương nhuyễn cân tán không? Thật tình cờ, ta đã từng trúng độc này, cho nên ta rất hiểu độc tính của nó. Chỉ có người biết cách chế tạo nó mới có thể chế ra thuốc giải, mà ngươi lại dễ dàng giải được độc. Thập hương nhuyễn cân tán này, mỗi một liều có công thức chế tạo khác nhau, công thức giải độc tương ứng cũng không giống nhau. Người có thể giải độc này, nhất định với người chế độc này có sự liên quan rất lớn. Một thủ đoạn đơn giản như vậy, sao ta lại không nghĩ ra chứ? Quả nhiên vẫn là đại nhân anh minh.
Đúng vậy. Cho nên ta đã xác định được hung thủ thực sự đứng sau chính là ngươi. Ta vì Lam thị của chúng ta mà suy nghĩ. Ta có lỗi sao? Ngươi chỉ vì tư lợi cá nhân của mình. Ngươi rõ ràng có lựa chọn tốt hơn, nhưng ngươi lại cố tình cấu kết với Ảnh Tông, đổ tội cho Kỳ Sơn Triệu thị. Ngươi dám nói bản thân ngươi ngay cả một chút tư tâm cũng không có sao? Ngươi là một nha đầu từ thôn quê đến, ngươi câm miệng cho ta. Chúng ta vẫn luôn sống cuộc sống như thế nào? Ngươi có tư cách gì mà nói? Ta chưa từng trải qua cuộc sống của những gia đình giàu sang các người. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ta từ nhỏ đã cùng mẹ bắt đầu đi làm thuê. Cuộc sống của ta còn khó khăn hơn nhiều so với loại người vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng như các ngươi. Sao ta lại không nghĩ đến việc hại người? Ta nói cho ngươi biết, ngươi căn bản không xứng thích anh Lâm Phàm. Ngươi muốn nói gì thì nói, nhưng ta nói cho ngươi biết, tình cảm của ta dành cho Lâm Phàm mãi mãi còn chân thành hơn những gì ngươi nghĩ. Ngươi vĩnh viễn không thể sánh bằng. Trước đây ta đã từng làm chuyện gì tổn thương hắn sao? Ta cũng vẫn luôn không hiểu rõ. Ta và ngươi chưa từng gặp mặt, vì sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Có lẽ ngươi đã không còn nhớ nữa rồi. Khi chúng ta còn rất nhỏ. Thôi bỏ đi. Loại người cao cao tại thượng như ngươi làm sao mà nhớ được. Đến đây, đưa cô ta đi đi. Hôm nay ta tùy bại rồi, nhưng ta quyết định, ta muốn mất mạng cùng các ngươi. Ngươi thả Trung Linh ra. Tất cả đừng qua đây. Xung quanh hội trường này ta đã bố trí đầy thuốc nổ. Kẻ nào trong các ngươi dám tiến lên một bước, ta sẽ lập tức mất mạng cùng cô ta. Cái người phụ nữ điên này, ngươi vậy mà đã sớm có chuẩn bị. Thả tiểu thư Trung Linh ra. Ngươi không phải muốn giữ ta lại sao? Vậy đi, ta ở lại. Còn những người không liên quan thì đi trước đi. Nhưng đại nhân, cô ta không làm ta bị thương được, yên tâm đi. Đại nhân cẩn thận. Vâng. Rốt cuộc cô là vì cái gì vậy? Tôi chỉ muốn hỏi anh một câu. Rốt cuộc anh có từng rung động vì tôi không? Không. Xem ra anh thật sự thích cô ta. Phải, nhưng điều này thì liên quan gì đến cô ấy? Cô thả cô ấy ra. Đau lòng rồi sao? Tôi chính là Ngự Cương Chiến Thần. Trước khi cô nhấn thiết bị kích nổ, tôi có thể lấy cổ cô xuống. Vậy anh cứ thử xem. Anh Lâm Phàm, anh đừng bận tâm đến em. Anh mau đi đi, mau đi, im miệng. Tôi chưa bao giờ lấy mạng phụ nữ. Cô đừng ép tôi. Lâm Phàm, anh là một người chưa bao giờ chút cảm xúc lên người khác. Không ngờ hôm nay anh vì cô gái này mà lại tức giận với tôi. Vậy tôi càng không thể thả cô ta đi được. Như vậy anh có thể hận tôi cả đời. Cô là đồ điên. Tôi nói cho cô biết, cho dù tôi có mất mạng, anh Lâm Phàm cũng sẽ chỉ nhớ đến tôi. Cái con danh yếu đuối vô dụng. Bây giờ mồm mép cũng ghê gớm đấy nhỉ. Cô nói cho tôi biết, cô có tư cách gì mà tranh giành Lâm Phàm với tôi? Trong yến tiệc của Trấn Nam Vương, chính tôi đã ra mặt giúp hắn giải quyết mọi chuyện. Trong yến tiệc của Trung gia, chính tôi đã ra mặt giúp hắn hóa giải nguy hiểm do Triệu Nguyệt Mạt mang đến. Kể cả thứ tặng ông nội cô, Vân Mê Vụ Tỏa, cũng là do tôi tặng. Cô dựa vào cái gì mà tranh giành hắn với tôi? Cho dù không giúp được anh Lâm Phàm, tôi cũng tuyệt đối sẽ không quấy rầy anh ấy. Nếu tôi biết được tâm ý của anh ấy, nếu anh ấy thích cô, tôi tuyệt đối sẽ tránh xa. Vậy cô đi đi. Tại sao cô lại quay lại? Anh Lâm Phàm, anh đừng bận tâm đến em nữa, mau ra tay đi, làm Tư Nặc. Tôi cho cô cơ hội cuối cùng. Sinh tử chỉ trong khoảnh khắc. Cô tự mình lựa chọn. Là tôi cho anh cơ hội cuối cùng. Anh chọn tôi hay chọn cô ấy? Đời này tôi sẽ không bao giờ chọn cô. Được. Quả không hổ danh là Ngự Cương Chiến Thần vô địch thiên hạ. Có thể mất mạng trong tay anh. Thật tốt. Cô cố ý đúng không? Có phải như vậy thì anh sẽ không bao giờ quên tôi. Cô vì tư lợi cá nhân mà cấu kết với Ảnh Tông, sát hại mẹ tôi. Loại người như cô không xứng đáng tồn tại trong ký ức của tôi.
Em quỳ làm gì đấy? Em đã phạm lỗi. Bố bắt em quỳ 3 tiếng đồng hồ. Gia quy của Vân Mộng Lam gia thật tàn khốc. Anh là ai? Sao em chưa từng gặp anh? Anh tên là Lâm Phàm, là con trai của Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Quốc. Anh và mẹ đến đây để đàm phán hợp tác với các người. Chính là Tập đoàn Vạn Quốc đứng đầu thế giới đó sao? Phải đấy, cho nên làm ra các người giáo dục tàn khốc như vậy thì có ích gì? Cuối cùng cũng không bằng Tập đoàn Vạn Quốc của chúng tôi. Anh đừng đắc ý, sớm muộn gì cũng có một ngày Vân Mộng Lam thị chúng em nhất định sẽ vượt qua anh. Được, anh chờ đấy. Nhưng nếu em không làm được thì em hãy gả cho anh. Nói được làm được. Đây coi như tín vật. Nói được làm được. Nói được làm được. Phải rồi, em tên là gì? Em tên Lam Hy. Anh Lâm Phàm, có chuyện gì vậy? Không sao, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Chúng ta đi thôi. Tư Nặc. Hóa ra người quên lời hứa chỉ có mình tôi. Thôi bỏ đi. Làm ra các người cũng không phải là kẻ làm điều ác. Lần này tôi sẽ tha cho cô. Mẹ, đây là Trung Linh, là một cô gái tốt. Chúng con sắp kết hôn rồi. Vì vậy con đưa cô ấy đến gặp mẹ. Mẹ cứ yên tâm đi. Sau này con sẽ ở bên cạnh anh Lâm Phàm. Thủ của người con đã báo rồi. Nếu người dưới suối vàng có linh thiêng, con tin người nhất định sẽ an lòng. Thiên hạ lệnh này là do người làm ra. Bây giờ con xin trả lại nó cho người. Còn Vân Đỉnh Cung, từ nay con sẽ đóng cửa không xuất thế nữa. Những phiền nhiễu của thế gian này không nên do một gia tộc quyết định. Đại nhân, ngài thật sự muốn rời đi sao? Những gì cần làm ta đã làm rồi. Vốn dĩ ta muốn trở về cuộc sống bình thường, nhưng không ngờ lại kết giao với người phi thường. Mà Trung Linh, cô ấy cũng không thích cuộc sống thế tục này. Vì vậy ta quyết định, ta muốn cùng cô ấy trở về cuộc sống bình thường.